chào bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm món bắp xào phô mai nhé. Đầu tiên là mình sử dụng hai cái bắp ngô ngọt này, mình tách hạt nó ra nhé. Sau khi tách hạt thì bắt đầu mình đun sôi 2 lít nước, mình cho ngô vào luộc qua. Mình luộc trong vòng từ 5 đến 7 phút nhé, để cho cái hạt ngô nó căng mọng ra này. Sau khi hạt ngô đã được thì bắt đầu mình vớt ra. Bây giờ mình sẽ tiến hành xào ngô nhé. Mình cho 20g bơ vào. Sau khi bơ gần cháy hết thì mình cho vào 10g đầu hành trắng vào để phi thơm lên nhé. Bây giờ mình đổ phần ngô hạt đã luộc vào. Mình xào sơ qua khoảng từ 5 đến 7 phút. Sau khi mà ngô thì đã ngấm với cả bơ ấy, mùi dậy khá thơm thì bắt đầu mình cho 50g tép khô vào nhé. Mình nêm thêm 1/2 thìa canh đường, 1/2 thìa canh nước mắm này. Sau khi tép đã hòa quyện với ngô nó tạo cái mùi thơm khá hấp dẫn thì bắt đầu mình cho một chút hành lá vào, đảo đều và bắc ra. Bây giờ mình sẽ khoét cái phần lõi của chiếc bánh mì này nhá, xong bắt đầu mình dồn cái bắp vào. Bây giờ mình dồn phần bắp vào cái phần lõi mà mình đã khoét ở của chiếc bánh mì này nhá. Bây giờ mình rắc thêm một cái lớp phô mai nữa lên trên của cái bánh này nhé. Đem mình lò nướng và nướng 200 độ trong vòng 5 phút nhé. Thành phẩm của mình đây các bạn ơi, nhìn trông khá là hấp dẫn. Cái vị phô mai nó quyện ở phía trên, ăn nó rất là béo vậy.